Chào quý vị, hiện tại mình đang có mặt tại khu chợ cơm số 3 mà khu vực nhà ăn. Thì mình sẽ quay lại cho quý vị xem không khí ở đây. Có nhiều món. Ơi, con chào bà. Dạ, bà làm món này món gì bà? Cái này bà đang làm gỏi mơ cho bánh mì. Còn gỏi bánh mì hả bà? Ừ. Dạ, bà ở đâu lại luôn bà? Chua Bà ở đâu lại với lại mình bà? Ở dưới Nhân Mỹ. Nhân Mỹ hả bà? Ừ. Dạ. Đây mình gọi cái này là củ cải trắng hả bà? Củ cải trắng với củ cải đỏ trộn chung. Dạ. Làm dưa chua. Dạ. Là mình để ăn bánh mì, ăn bún rồi đó hả bà? Để mơ chứ mình dồn bánh mì vô đó. Dồn vô bánh mì cho anh ta. Dạ, cái này là mấy giờ mình bắt đầu làm rồi bà? Cái này ê kìa cái cô đó chủ đó. Gì hả? Chị An ơi. Dạ, con hỏi thăm cho biết thôi bà, đừng có gì. Mà không biết mấy gì, không biết dạ. mấy giờ người ta trộn thì mình không biết. Dạ, con hỏi thăm cho biết thôi, Vậy cho hả? bà con mình coi chơi. Cái này dạ. bào gì rồi nữa, cái cô kia tôi làm. Gì hả bà? Cái cô kia có trộn. Dạ. Cái này tôi là bào gì không? Dạ. Rồi, con chúc bà nhiều sức khỏe để phục vụ lễ nha bà. Cảm ơn nha. Dạ. Đây, mấy cô bên đây làm củ cây đỏ. Tại quay phim hả anh? Quay phim gửi khẩu trang á. Không, 8 giờ mới chịu khẩu trang cho nó. Dạ. Cái trăng cái cổng thôi. Giờ mai qua tiếp, mình qua tiếp. Rồi đây mọi người đang chuẩn bị. Bấm subscribe cho. Rồi mọi người đang làm ở đây. Ủa mọi người là em ở đây luôn hả? Dạ, em ở Mỹ Hội. Mỹ Hội qua đây. Mới vào lần đầu tiên anh quay. Vào lần đầu không? Tại sao cái camera cho nhỏ xíu nè? Gọn mình di chuyển dễ. Mà. Rồi đúng rồi. Em Chung nghề hả? Rồi bắt tay cái. Rồi có gì giao lưu. Em cũng mới tạo kênh YouTube. Mới tạo luôn hả? Tạo mà chưa có gì kiếm tiền. Rồi có gì giao lưu được rồi. Rồi mấy cô, đây cho con coi cái. Dạ bà ở đâu lại đó bà? Dạ Thốt Nốt nữa bà. Bà lên đây hồi nào? Bữa nay đã 3 bữa rồi. 3 bữa, vậy là mình đã chuẩn bị mấy bữa trước rồi. Chuẩn bị mấy bữa trước là lên đang làm. Dạ. Rồi mình phục vụ là tới hết ngày 18. Dạ, chủ nhà luôn hả gì chị? Nói chung là đồng đạo hỗ trợ nhau đi đãi thôi à. Dạ. Thì cũng như em á thì em có cái bổn phận để mà em đứng ra bà con cô bác đó hùng hập với nhau rồi để em đứng ra em đi đãi. Dạ. Tiếp với bà con. Dạ. Một cái tổ vậy là 6 đầu hùng. Dạ. Thì bà con người ta đóng góp vô như thì người ta đóng góp như cái cuộc lễ đó là 20 triệu đi thì bà con người ta đóng góp vô 3-4 triệu vậy đó. Dạ. Thì còn nhiêu thì 6 đầu đó chia ra. Dạ, vậy là bà con mình đóng góp để phục vụ lễ. Chị ai đến lễ là có lòng hảo tâm thì cũng đóng góp vậy hả chị? Dạ. Chị thứ mấy? Chị An đi. Chị An phải không? Dạ, chị An ở chợ cơm số 3. Đây, rồi cảm ơn tấm lòng tốt của chị rất là nhiều. Dạ. Ở đây mình còn nhiều chợ cơm gì nữa không hả chị? Còn ở đây thì lại Tổ Đình mới có chợ cơm. Dạ. Tổ Đình ở sau đó Tổ Đình đó thì có chợ cơm sau đích đó. Dạ. Có ở An Hòa Tự á. An Hòa Tự thì có chợ cơm số 4. Dạ. Còn ra cái đường Thuận Giang thì có chợ cơm số 5, số 6 hả? Số 6. Dạ. Rồi cái cặp cái bên số 4 á, thì có chợ cơm đó thì thường ngày người ta làm luôn nên nó không có đặt số. Phải không? Ngày nào người ta cũng đãi trơn nên không có đặt số. Là gần số 4 đó hả chị? Gần số 4 ngang An Hòa Tự luôn đó. Dạ. Giờ bà con mình đến là đặc biệt là dùng cơm miễn phí đó chị. Cơm nước uống rồi. Ở đây mình làm
để ngày mai mình phục vụ đó hả chị? Đúng rồi, Ngoài Đông để Khang. mà em mới biết thành quả này á, thì Dạ. cỡ khoảng 4 giờ ngày mai á. 4 giờ sáng hay 4 chiều? 4 giờ sáng á. 4 giờ sáng hả chị? 4 giờ sáng nè. Khuya nó 4 giờ khuya tối nay nè. Là em giúp việc Là bên đây mình bắt đầu mình đãi ở ngay chỗ cái cổng trạm cơm số 3 thì đãi nhà bánh mì. Đãi bánh mì. Ngày mai là 3.000 ổ đó. 3.000 ổ hả cô? Ngày mai là 3.000 ổ. Dạ, là 4 giờ sáng mình bắt đầu 4 giờ sáng con trở lại. Dạ. 4 giờ sáng trở lại gặp cô. Dạ, cô. Bữa nay là 3 giờ rưỡi là con thức rồi. 2 giờ rưỡi là thức làm nhân rồi mà đặng 3 giờ rưỡi đó. Rất là hoành tráng là làm 3.000 ổ bánh mì. Bánh mì đó là lò họ đem lại luôn hả chị? Mình ở lò rồi. Rồi 4 giờ sáng, 4 giờ sáng. Đi. Rồi bên đây là công nhân. Dạ, chào cô. Này mình làm gì cô? Này làm mắm ruột nè em. Dạ, mắm ruột. Tàu hũ, còn này tàu hũ không hả cô? Tàu hũ rồi dưa leo muối rồi dưa leo mình sắc ra ướp muối á. Dạ. Rồi đu đủ, cải đỏ. Dạ. Củ cây rồi thính, Dạ. đủ hết. Dạ. Gia vị đủ hết. Nghe cô kể thì là thấy hấp dẫn hả cô? Ngon quá. Còn nhiều nữa, còn nhiều món lắm. Dạ. Là mình làm để chuẩn bị đãi cho bà con mình luôn. Dạ, chuẩn bị ngày mai. Dạ, ngày mai. Khách đông lắm rồi. Dạ. Bữa nay là con thấy quá đông rồi đó, ngày mai còn đông hơn nữa. Sáng giờ bị nấu cơm đồ ăn không có kịp, bây giờ làm cũng sơ sài như làm Dạ. có mấy món rồi đẩy. Dạ. Con thấy Hôm cũng nay chuẩn bị ngày mai khách ở xa rồi lận. Dạ. Vậy là tối nay chắc mình làm suốt luôn hả cô? Dạ. Rồi con Cúc chúc cô nhiều sức khỏe nha cô. Dạ, cảm ơn cháu nha. Dạ. Bên đây mấy cô còn làm món gì ở đây? Dạ, con chào ba. Bà ba. Bà ba làm món gì bà ba ơi? Bà thử cái này để làm mắm ruột á con, thử củ cải, thử tàu hũ rồi đừng trộn mắm ruột con. Cái này là củ cải hả bà ba? Đây bà ba đang thử củ cải. Dạ. Bà ba ở đâu lại đó bà ba? Ở đâu cơ bà ba? Nhân Mỹ, Mỹ Hồ Đông. Dạ, Mỹ Hồ Đông, Nhân Mỹ. Dạ. Rồi cái này là mình ăn chung với gì hả bà ba? Mình khử rồi với tàu hũ cái mình trộn mắm ruột rồi xô đủ mình muối rồi mình ấy vô trộn vô nó con làm một viên mắm ruột. Vậy là mình chung với mắm ruột luôn. Mắm ruột. Dạ, giờ bà ba đang thử. Này là một thời là mình khử xong rồi mình để tàu hũ vô luôn hay sao bà ba? Rồi để tàu hũ vô khử luôn. Wow. Khử một trước rồi để tàu hũ vô. Lấy thêm đồ luôn, lấy đồ Dạ. luôn. Tàu hũ này là mình chiên lên hả bà ba? Y gớt rồi. Rồi. Đây quý vị, đây là gà. Rồi. Cổ nóc dựng trên đây nè. Mấy đứa đậu rồi bên kia nè. Cái này món gì anh? Dạ, chiên mít. Mít hả? Wow. Mít mình chiên rồi mình thì vàng để. Ủa mình làm cái món gì anh hay là chỉ mít chiên lên? Mít chiên rồi mình nước súp, nước tương, đường, bột ngọt rồi vô. Vì mình kêu là món mít chiên hay sao anh? Mít chiên. Mít chia. Món độc đáo rồi mới biết lần đầu luôn. Cái này ngon lắm. Nhìn thì em thấy hấp dẫn rồi. Mình trộn rau găm rồi vô. Nước tương, đường, bột ngọt, rồi dầu hành. Cái này là mít non hay là mít lớn luôn anh? Mít non. Mít non. Rồi cắt ra rồi mình thì vàng lại rồi mình ướp. Wow. Cà này là mình cũng chiên luôn hả anh? Cà súp nước tương, dầu hành. Dạ. Nhìn thấy hấp dẫn quá. Dạ. Rồi cảm ơn anh nhiều. Rồi. Đây bên đây. Mấy cô đang này mình làm món gì hả cô? Này món mà nấu chua. Nấu canh chua. Nấu canh chua. Cà nè, Dạ. nè, bung súng nè. Dạ. Nghe thôi là hấp dẫn cái món canh chua mình.
Rồi có bạc hà nữa. Dạ. Cà bắp vô. Dạ. Là mình nấu chiều nay mình đãi luôn hả cô? Đãi liền bây giờ. Đãi liền luôn. Đãi liền luôn. Đó, ngon. Có con thấy bên bển có bông súng nữa thì cô. Dạ. Rồi con cảm ơn cô nhiều ạ. Đây con coi mấy cô là bông súng. Dạ. Bông súng mình nấu canh chua luôn hả cô? Chua, súng nó chua. Dạ. Quá nhiều luôn. Món này ngon. Cô ở đâu lại đó cô? Ở Đại Cơm này là ở dưới Nhân Mỹ á. Nhân Mỹ hả cô? Đại Dạ. Cơm con số nhiều. Dạ. Cô thì chuẩn biết. Dạ cô chuẩn bếp. Vậy là cô khéo tay lắm luôn. Dạ. Khéo nhất luôn. Dạ. Mình làm mấy món rồi hả cô? Làm nhiều mà con ơi, thí dụ như đồ người ta cho gì mình làm đấy. Vậy là bà con mình cho gì mình Ví làm dụ đấy. như giờ mình làm thịt kho nè, rồi làm cũng làm bằng đậu nành làm ra, Đậu rồi nành. cá, rồi cá kho, Dạ. rồi canh chua, rồi canh ngọt, Dạ. đó, rồi xào. Dạ. Vậy là bà con mình có ở xa lại mà muốn tiếp thì mình cũng vô bếp mình tiếp được luôn hả cô? Vô tiếp bình thường, nhưng mà chỉ có cái nấu á, thì đặc biệt những người quen nấu thì có lạ vô. Dạ đúng rồi cô. Không con Dạ, như mình phụ mình lặt rau rồi hả cô? lặt rau lặt hành làm được hết. Dạ. Nhưng mà có cái đặc biệt vô bếp nấu á, chỉ Dạ. là chỉ có những người nào là được công nhận vô thì khỏe thì đồ mới được vô nấu. Dạ. Dạ đúng rồi cô, mình nên biết mình quen á cô. Dạ. Vô nấu mình an toàn chứ giờ. An toàn với vừa miệng bà con mình. Chứ mình nấu cho nó đâu ra đó chứ để lại mặt Dạ. vô là gì không chịu. Dạ. Với kinh nghiệm mình nấu hồi đó giờ mà lâu lâu nấu mà bự nhiều gì sao được á Dạ, 20 năm nấu rồi. cô? Quá thâm niên hả cô? Dạ. Rồi con chúc cô nhiều sức khỏe để tiếp tục làm những công việc thiện nguyện cho bà con mình. Con cảm ơn cô. Rồi bên đây nữa. Quá nhiều luôn. Tàu hũ. Này. Tàu hũ. Ra xem cái gì rồi. Dạ. Ủa cái này mình làm món gì chứ? Này là mắm ruột. Mắm ruột. Dạ. Là cái này là đu đủ hả? Dạ, đủ bào. Dạ. Không leo. Leo là mình bào ở đây luôn á. Ở đây mình trộn với thành với mắm. Dạ. Người ta chi mắm ruột á. Dạ. Vậy là mình chung để tàu hũ với cái muối rồi đó vô ha chị. Nhiều món ha chị. Nhiều món mới làm được cái mắm ruột. Mới ra mắm ruột. Bây giờ em thấy ở ngoài kia mấy cô ngoài kia cũng làm chiên tàu hũ rồi ở kia Đó nhóc. là chiên tàu hũ ra ngoài sắt. Dạ. Đó là mình ngâm. Dạ, Mình ngâm trước rồi. Dạ. Ngâm với muối. Dạ. Làm giai đoạn lắc này nè. Dạ làm Làm cũng cực lâu hết chị. ăn. Nhiều. Ủa mình làm bao lâu mình ăn mới được hả? Hôm nay mình trộn một lát mình có ăn không? Lát ăn được rồi. Mau quá. Mau lắm, ăn mình Chỉ cần cái công là người làm công không thôi, nhưng mà ăn thì trộn vô là ăn liền được. Mình chụp cái là bào, cắt rồi ngâm, ép, xé ra. Dạ. Nó ra gì? Mấy chị ở đâu lại lận? Hôm qua. Bình Hòa. Ở dưới sát gần đấy ha. Dạ. Gần lại phụ người ta tiếp lễ của thầy. Lễ 18 tháng 5 mà. Dạ, để lớn của mình. Đông quá rồi không ai tiếp rồi làm đâu có kịp. Dạ. Thì người ta ăn chân đây. Dạ. Tấm lòng hả chị? Dạ. Dạ, tấm lòng. Tấm lòng của mình. Đến lễ thầy. Rồi chúc anh chị nhiều sức khỏe ạ. Dạ. Đây mấy cô bên đây đang chuẩn bị nữa đây. Dạ bà. Dạ bà. Mấy cô. Thì mình làm canh chua hay sao vậy? Dạ. Bạc hà nấu canh chua. Này là bà con mình đem lại luôn hả bà? Người ở xa ta đem lại, ai có gì đem lên đấy. Dạ. Mình phụ người ta. Có xe chở lại. Dạ. Xa có xe chở lại ta cho. Dạ, con thấy xe mà bự chở đồ ăn rồi mình chở lại. Cái tải. Dạ. Xa chở lại. Quá nhiều luôn. Mày nói chuyện tụi đâu? Chở đủ thứ đồ gãy nè. Dạ, chắc ngày mai con nghĩ còn đông nữa ha. Đông mới đông. Dạ. Có đông không? Dạ con mới chảnh xuống. Chảnh đông hơn cái này. Dạ đông. Cho đình chỗ đình tổ đình với chí chùa đông chứ chậm cơm này chứ. Dạ.
mời mốt mới đông. Dạ. Chắc là mơ đông. Dạ, mơ đông. Nãy con thấy ở chỉnh là đông lắm luôn rồi. Đông can luôn rồi. Trời ơi, chắc đông dữ luôn. Này đi không lọt. Dạ. Về xe lớn người ta cấm hả? Dạ. Em ơi, chắc con nghĩ cấm xe Honda luôn quá. Chạy mò được. Dạ. Chạy mò là chậm chứ. Dạ. Nữa còn rất là nhiều. Đi vô trong. Mấy cô đang nhìn đây. Đây là đậu. Bạc hà thôi, bà đừng lấy bạc hà tôi cái. Ở bên bển có khâu bạc hà ra ngoài cho hỏi xíu vô bạc hà tôi không biết sắp xếp sao. Ấy bạc hà. Có đây rồi. Có rồi. Lấy đậu bắp đi, coi sẵn đậu bắp đi. Bà đang ở đây. Đó, rất là nhiều quý vị.